Rất vui được chào đón quý vị khán giả đang đến với kênh Thư viện ẩm thực. Chương trình rất hân hạnh nhận được sự đồng hành từ nhãn hàng Juliet Food. Quý vị khán giả thân mến, câu đầu tiên mà Hoài Hương muốn hỏi quý vị trong chương trình đầu tiên này đó là thường nếu như mà quý vị muốn tìm một cái thông tin nào đó trong một lĩnh vực nào đó thì quý vị sẽ tìm kiếm ở đâu ạ? Chúng ta có thể lên YouTube, có thể lên mạng, lên Google để hỏi anh Google. Nhưng mà nếu như mà chúng ta muốn tìm một cái thông tin mang tính chính thống nhất và có tính xác thực nhất thì có lẽ là chúng ta sẽ đến thư viện, đúng không ạ? Bản thân Hoài Hương cũng có thói quen đến thư viện thường xuyên khi mà còn là một sinh viên đại học. Còn bây giờ khi mà mình không có nhiều thời gian nữa thì mình rất là khó để có thể đến một cái thư viện sách đàng hoàng. Ngày hôm nay với những cái tiêu chí đó thì chúng tôi với lĩnh vực ẩm thực cũng muốn tạo ra cho quý vị một nơi mà quý vị có thể tìm được những thông tin về ẩm thực một cách quy chuẩn nhất, chính thống nhất, và đó chính là kênh Thư viện ẩm thực. Ngày hôm nay Hoài Hương xin được giới thiệu thầy Nguyễn Quốc Y là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nestbay, cũng là đầu bếp chính của chương trình chúng ta. Xin chào thầy ạ. Chào em, chào khán giả kênh Thư viện ẩm thực. Dạ thầy Y ơi, như là Hoài Hương vừa mới giới thiệu với khán giả thì chương trình của chúng ta sẽ có một cái sự khác biệt so với những chương trình về ẩm thực khác. Đó là đây là một cái kênh thư viện ẩm thực giống như là thư viện sách vậy đó. Vào trong này thì khán giả sẽ tìm được những cái công thức nấu ăn nè, hoặc là những cái loại nguyên liệu, sự hiểu biết về ẩm thực một cách nó quy chuẩn nhất. Và cái người mà Hoài Hương phải nhờ vả nhiều nhất chính là thầy đó ạ. Thầy sẵn sàng ha. Chúng ta sẽ bắt tay ngay vào chương trình ngày hôm nay với một món ăn tuy quen mà lạ. Thầy ơi, thầy có thể bật mí đó là món gì được không ạ? Thì các bạn cũng nhìn thấy ha, cái nguyên liệu cũng đoán là chắc là có thịt heo và trứng. Dạ, thì hai cái này em đem luộc lên rồi chấm nước mắm ăn cũng ngon. Đúng rồi. Thầy. Đúng rồi, hôm nay mình đang thịt luộc với trứng luộc nha. Dạ, nhưng mà nếu mà luộc thì dễ quá, cái này cũng không gọi là thư viện được thầy. Tại vì em thấy với những chị em phụ nữ nếu mà chưa có quen nội trợ, chứ còn nếu mà với những bà nội trợ của chương trình thì chắc chắn là cái việc luộc không có làm khó được các chị em rồi. Thôi hôm nay mình sẽ làm cái món gì nó lạ hơn được không thầy? Thì nhân cái kênh Thư viện ẩm thực mình cái đầu tiên này muốn là có một cái món có cái gì đó đẳng cấp một chút ha. Dạ. So với cái bếp gia đình. Dạ. Và đó. Mình biết rồi cái ẩm thực của Việt Nam á, ảnh hưởng của ẩm thực Trung Hoa rất nhiều. Dạ. Thành ra là có những cái món mà mình nghe tên á, nghe Tàu hay Tây, nhưng mà thực ra nó biến tấu riết rồi nó không còn Tàu như Tây nữa. Một cái món rất là quen thuộc của người Việt Nam đó là món thịt kho tàu, đúng không thầy? Và trước tiên thì chúng ta sẽ cùng theo dõi xem với món này thì chúng ta cần phải đi chợ và chuẩn bị những loại nguyên liệu nào. Xin được mời thầy ạ. Rồi ha, nguyên liệu chính thì mình biết rồi ha, thịt heo ha, thịt heo thì nên lựa mình lựa cái ba rọi á, cái thịt mà có thể là ba rọi rút xương. Cái này là cũng đúng gu của Hoài Hương, tại vì là Hoài Hương thích ăn thịt kho tàu nhưng mà cũng rất là sợ nhiều thịt mỡ thì sẽ lên cân. Với món này nếu mà chị em nào sợ lên cân mà vẫn được ăn món thịt kho tàu ngon thì chúng ta sẽ chọn cái phần nạc nhiều hơn một tí, phần da và mỡ thì ít ít thôi. Dạ rồi. Phần thứ hai là chúng ta sẽ có gì ạ? Trứng vịt ha. Hôm nay thì làm chắc là 5 phần thôi ha, thì 5 trứng rồi. 5 phần là 5 trứng. Đúng rồi. Dạ rồi. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có những cái nguyên liệu nữa ạ. Nó còn hành lá rồi ớt. Rồi gia vị gồm có muối, đường cát, tiêu trắng, củ mì hương, một cặp tôm, hành tím, gừng, sốt kho thịt, cho lên mát, nước tương cho lên mát, rượu trắng, dầu ăn. Dạ, như vậy là chúng ta đã đi chợ xong. Những nguyên liệu cho món này thực sự rất là đơn giản, chỉ hơi phải chú ý một tí xíu vào cái phần gia vị thôi. Bởi vì đây là những gia vị đặc trưng của món thịt kho tàu của người Tàu. Bước đầu tiên thì mình sẽ thực hiện phần nào trước ạ? Rồi mình sẽ xử lý thịt trước ha. Dạ. Đó thì người Tàu, người Hoa họ xử lý phải xử lý da heo trước. Dạ. Rồi sau đó mình mới chuẩn bị hầm ha. Dạ. Da heo này mình sẽ xử lý như thế nào? Mình bắt một cái chảo lên thôi cho nó nóng lên. Dạ. Sau đó mình sẽ cho cái da heo, mình sẽ áp chảo cái da heo. Áp chảo cái này. Như vậy là mình sẽ muốn thịt thơm ngon á thì thứ nhất mình phải xử lý cái da. Dạ. Da cho nó vàng. Cái này mình sẽ áp chảo trong vòng bao lâu ạ? Khi nào mình thấy vàng á, khoảng 5 phút. Dạ. Khi nào cái da nó vàng lên ha thì mình sẽ được rồi ha. Mình thấy nó còn những cái là lông nữa ha, cái cào thôi. Đó. Rồi bây giờ tiếp theo mình sẽ luộc ha, rồi mình đợi nước sôi lên ha, cái mình cho cái thịt vào. Dạ. Ủa thầy ơi, mình sẽ luộc cho chín kỹ hay là mình chỉ luộc sơ? Mình luộc sơ thôi để cho thịt nó săn lại.
Dạ. Xăng thì mình cắt nó sẽ vuông vắn miếng thịt. Rồi đợi thời gian sôi để thì luộc cái luộc sơ qua cái thịt ha. Dạ. Sẽ luộc trứng ha. Dạ rồi. Luộc trứng thì cho nó chín ha. Chín thì mình luộc khoảng sôi khoảng 5 phút thôi. Rồi 5 Dạ. phút rồi tắt lửa ngâm đó, ngâm 10 phút thì nó sẽ chín đều hơn. Dạ. Rồi nước sôi rồi ha, mình sẽ luộc cái thịt ha. Cái này không phải luộc mà mình trần thôi, trần cho Dạ. nó định vị thôi ha. Đó là làm cho thịt nó cứng rồi mình cắt á, nó vuông ha, vuông vắn. Dạ. Rồi 2-3 phút rồi ha, khoảng Dạ. 2-3 phút rồi mình tắt lửa mình vớt rồi. Làm cách này thì thịt nó cũng sạch nữa ha, Dạ. nó không bị nhiều đâu thì mình sẽ cắt ra. Rồi ha, mình miếng thịt này ha, mình định hình ha, định hình thì đúng hơn. Đấy mình cắt ra ha, miếng thịt Dạ. nó vuông vắn vậy ha, nhìn nó rất là. Dạ. Thầy ơi, em thấy thường là trong cái thịt kho tàu thì người ta hay ướp cái nước màu đường á, nhưng mà trong phần nguyên liệu thì em lại không có thấy cái thành phần này ạ. Thường là mình thấy ở gia đình hay dùng cái màu dừa để lấy Dạ, màu, đúng rồi. nhưng mà thì muốn gây lại làm lại cái cách làm truyền thống. Dạ. Mà người Hoa cũng vậy, họ dùng cái đường caramel á. Dạ. Cách đường caramel mình dùng cái đường cát ha. Dạ. Rồi mình cứ bắt bếp lên ha. Dạ. Hôm nay mình dùng khoảng 2 muỗng canh. 2 muỗng canh đường. Dạ rồi. Rồi mình cho lửa nhỏ nhỏ thôi ha, đừng dùng lớn quá. Để mình khuấy cho nó khi nào nó tan ra ha. Dạ. Tan mà nó cho chút nước cũng được ha. Dạ. Chút nước cũng được. Chút nước thì mình đợi nó tan ra. Dạ. Nó cháy nó mới vàng lên ha. Dạ. Vàng lên thì nó sẽ có cái mùi như là mùi caramel, và nó làm thơm ha. Thơm. Dạ. Thứ hai là cái đường caramel này nó làm cho cái thịt nó bóng được. Dạ. Đây lúc này là nó đang vàng lên ha. Dạ. Thì mình giảm lửa lại ha. Dạ. Có thể tắt lửa trước chút. Là mình sẽ lợi dụng cái sức nóng của cái chảo luôn thầy. Như vậy là chúng ta đã chuẩn bị xong phần màu đường, phần caramel để có thể ướp và tạo màu cũng như là độ bóng cho thịt. Bây giờ thì chúng ta sẽ bắt tay vào phần nêm nếm gia vị cho thịt. Đúng rồi. Dạ. Chuẩn bị một cái nồi ha. Này thầy có cái nồi hơi đẹp rồi. Cái nồi rất là đẹp luôn. Bây giờ thầy lấy một ít hành ha để mà lót ha, lót cho nó khi mình kho nó mình tránh cái nó bị cháy ha. Rồi ha, mình lót hành ha, lót hành. Dạ. Mình lót hành để làm gì thầy? Để tránh nó bị cháy á. Dạ. Với lại hành nó cũng tạo cái mùi thơm. Dạ. Thịt heo thì đặc biệt là nó hợp với hành ha. Dạ. Rồi mình ít gừng nữa ha, mình Dạ. cho một ít gừng ha. Đó, mình cắt lát ra ha. Đó, này lót hành gừng ha. Sau đó mình sắp cái thịt vào ha. Dạ. Cái thịt vào. Đấy. Chưa gì mà em thấy là có sự hài hòa rồi. Cái nồi thì màu đỏ, hành thì màu xanh, thịt thì màu hơi trắng trắng, là chúng ta có được 3 màu trong nồi thịt kho rồi. Và bây giờ mình sẽ ướp những cái loại gia vị vào. Rồi thầy sẽ làm cái sốt ha, cái sốt xong rồi mình trộn vô cái tô này đi ha, khuấy cho nó đều, nó tan rồi mình đổ vào đây. Bếp hôm nay thì mình sẽ có cái hỗn hợp như thế nào thầy? Rồi thầy sẽ chọn gồm có muối đi ha, 10 Dạ. g. Rồi cái ngũ vị hương ha, ngũ vị hương mình cho khoảng 3 g thôi. Và khoảng 2 g tiêu. Rồi cái màu gạch tôm này nè ha, mình Dạ. cho ít thôi, chút xíu thôi. Thì rồi mình có cái sốt ha, cái sốt này. Rồi mình đặc biệt thầy có xài cái sốt kho ha, sốt kho Dạ. sốt kho thịt của Jolimet này. Nó có sẵn thì nó thay được những cái dầu hào ha. Dạ. Cái hắc xì dầu á, thì nó khó mua, mình có thể mua cái này. Dạ. Sốt kho thầy xài khoảng 60 g đi ha. 60 g. Dạ. Nước tương mình sẽ dùng 40
40g ha. Rồi thầy cho 200 ml rượu ha. Thì nước mình cho 400 ha, 400 ml. Cho thì thầy cũng lấy cái chảo mà nãy mình thắng caramel á ha. Dạ. Mình cho nước vào đây mình khuấy cho nó. Rồi cái muối nãy ha mình cân á ha, mình cho trộn chung luôn. Dạ. Mình khuấy tan ra. Thì cái này coi như là cái nước để mình kho luôn. Đúng rồi, nước Dạ. kho á, thầy sẽ chan vào trong. Dạ. Thì mình bảo đảm cái sốt này nó ngập ha, nó vừa ngập cái thì nó thấm cái thịt ha. Đều. Dạ. Sau thì mình bắt lên ha. Dạ. Đó mình lấy cái nắp ha, Mình sẽ kho trong vòng khoảng bao lâu ạ? Mình kho trong vòng khoảng nó sôi lên rồi ha, mình khoảng lửa nhỏ thôi, khoảng 45 đến 45 phút đến 1 tiếng. Dạ. Đó là tùy cái mình muốn ăn mềm cỡ nào. Rồi sẵn mình chờ ha, mình luộc trứng nãy giờ thầy tắt rồi, giờ mình lột trứng ha. Dạ. Rồi trong lúc kho ha, mình Dạ. có thể là 10-15 phút á, mình có thể nên đảo lại ha. Trời ơi, em thấy cái màu rất là đẹp và thơm lắm luôn thầy. Đó, Bây giờ mình cho trứng được vào được chứ thầy? rồi sẵn đảo thầy cũng cho trứng vào ha. Dạ. Trứng vào. Khi mà mình cho trứng vào thì mình sẽ kho thêm khoảng bao lâu nữa à? Trứng thì mình cộng với thời gian ha, cái thời gian mà nãy thầy nói kho khoảng 45 đến 1 tiếng. Dạ. Thầy ơi, cái mùi thơm của thịt kho nó lan tỏa cả căn bếp của mình luôn. Rất là thơm, em nghĩ là chắc được rồi phải không thầy? Thì tùy độ mềm đó ha, mình Dạ. mình ăn mềm cái nào thì mình hầm lâu thôi. Đó anh thấy không? Dạ. Rất là hấp dẫn. Đó thì mình có thể là dùng đũa mình găm thử ha, mình Dạ. biết cái độ mềm. Và mình sẽ múc ra ha. Dạ. Kiếm cái đĩa cho nó mình múc. Tự nhiên đứng bên cái nồi thịt kho tàu rất là thơm nè, màu sắc đẹp mà cái hơi nóng nó lên á, làm cho em rất là nhớ cái cảm giác của ngày 30 Tết. Trời hơi lạnh lạnh, thịt thì nóng nóng. Rồi ha, thì cái đĩa thịt này ha, nếu mà mình dọn ra có cách chút xíu ha, mình trang trí chút. Dạ. Lấy cái hành ha, hành mình tước vậy đó, cái ớt không cần. Như vậy một chút xíu điểm xuyết là nó sẽ hấp dẫn tiêu hơn. nãy mình cũng có rồi nhưng mà Dạ. mình muốn cho thơm á ha, mình đặt tí tiêu nữa. Dạ. Rồi. Thầy ơi, thật sự là bây giờ em cảm thấy rất là đói bụng. Và cái cảm giác mà cái mùi thơm nó xông lên mũi, xong mà nó kích thích cái đầu lưỡi á, làm cho mình cảm thấy rất là muốn dùng thử cái món này. Đó, món ăn cái mùi thơm là nó rất là quan trọng ha. Dạ. Rồi em thử ha. Rồi, vậy em sẽ dùng thử một tí được không thầy? Để em múc cơm cho ha. Dạ. Rồi có thể chan miếng nước ha. Rồi, em sẽ thử cái phần thịt kho trước. Thịt kho rất là mềm rồi. Bây giờ cái điều mà em có thể nói với quý vị khán giả là ngay lập tức phải vào bếp thực hiện món này và dùng thử món này, tại vì thật sự rất là ngon. Thường á, các bạn xem chương trình ẩm thực thì các bạn sẽ thấy rằng là thường là người dẫn chương trình dùng thử xong thì sẽ khen ngon ngay lập tức, nhưng mà cũng không xác định được có thật sự là món ăn này ngon hay không. Nhưng mà với Thư viện ẩm thực của chúng tôi thì cái tiêu chí lớn nhất của chúng tôi là phải thực sự thực hiện được những món ăn ngon. Và người dẫn chương trình khi mà chia sẻ là những cảm xúc thật, và cảm xúc thật lúc này của em đó là nó quá là ngon. Bởi vì là thịt của chúng ta nó rất là mềm vừa đủ nè, rồi cái phần thịt nạc nó nhiều. Em thì em thích ăn phần nạc nhiều hơn, nhưng mà chắc chắn phải có chút xíu mỡ, tại vì không có mỡ trong món thịt kho tàu thì tự nhiên nó không còn là thịt kho tàu nữa. Cộng thêm á, cái phần gia vị ở đây nó rất là khác so với cách thịt kho của Việt Nam. Ở đây nó có cái mùi đặc trưng của
ngũ vị hương. hương. Dạ, và cái màu thì cũng khác luôn. Bình thường mình chỉ sử dụng màu dừa thôi, ở đây thì có màu gạch tôm cho nên là nó hơi đỏ hơn một tí xíu. Và đặc biệt nữa là khi mà mình cho nhiều hành, lúc nãy em hơi lo lắng đó thầy. Em nghĩ là mình lót nhiều hành như vậy thì cái mùi hành nó nhiều quá, nó sẽ át đi cái mùi thịt kho. Nhưng mà không hề nha quý vị, mùi hành thấm vào trong thịt và giúp cho món thịt của chúng ta thơm hơn, mềm hơn và ngọt hơn nữa. Dùng với cơm nóng thì thật sự là rất là đưa cơm luôn. Quý vị nào chúng ta chưa dùng cơm giờ này thì chúng ta phải vào bếp ngay thôi. Cảm ơn thầy rất là nhiều về món ăn ngày hôm nay. Chúng ta vẫn hay nói là tuy quen mà lạ đó, nhưng mà chắc chắn là với công thức của thầy Nguyễn Quốc Y thì quý vị sẽ có thêm một trải nghiệm thú vị hơn trong ẩm thực. Món này chúng ta không chỉ dùng cho ngày Tết mà cũng là một món ăn gia đình thường ngày để giúp cho cả gia đình chúng ta có những cái bữa cơm ấm cúng và quây quần hơn. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã theo dõi kênh Thư viện ẩm thực, và trong những số phát sóng tiếp theo thì chúng tôi sẽ còn đem đến cho quý vị nhiều hơn những món ăn ngon, hấp dẫn và rất là nhiều những cái bí mật, những công thức nấu ăn đặc biệt đến từ đầu bếp của chương trình là thầy Nguyễn Quốc Y. Nói đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Hoài Hương xin được cảm ơn quý vị một lần nữa. Hy vọng quý vị sẽ luôn đồng hành cùng với kênh Thư viện ẩm thực, và quý vị cũng có thể theo dõi chương trình thông qua YouTube, hoặc là chúng ta sẽ tải app Thư viện ẩm thực, hoặc là quý vị sẽ có một cách khác nữa là chúng ta truy cập vào trang web của chương trình là thư viện ẩm thực.vn. Và chúng tôi xin được cảm ơn nhãn hàng Julie Food đã đồng hành cùng với chương trình này. Còn bây giờ Hoài Hương cùng với đầu bếp Nguyễn Quốc Y xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo.